Đã bao giờ bạn cảm thấy bị áp đảo hoàn toàn ở trong trò chơi game Warpath, một cái trò chơi game mang danh là chiến thuật, không phải đến từ kỹ năng của đối phương mà thay vào đó là đến từ ví tiền của anh ta chưa? Và chúng ta sẽ cùng xem cái sự thất vọng này đến từ một cái bài kiểm thử rất đơn giản dựa trên một cái hệ thống mới được ra mắt ở trong phiên bản 13.2. Đó chính là hệ thống trang bị dành cho các sĩ quan. Và trong video clip này rất đơn giản thôi, mình sẽ thực hiện những cái bài kiểm thử cơ bản được triển khai trên cái hệ thống trang bị dành cho sĩ quan này. Với một bên là được sở hữu những trang bị rất tốt dành cho các đơn vị xe tăng, còn một bên là sở hữu những trang bị rất là bình thường. Để chúng ta cùng nhau so sánh xem cái sự lợi hại của các trang bị dành cho các sĩ quan này nó khiến cái trò chơi này nó bị mất cân bằng như thế nào. Ngay cả những cái đơn vị được thiết kế ra để khắc chế các đơn vị khác, nhưng thực tế nó lại khác ở trong trò chơi game này. Và liệu Warpath có đang đi theo hướng phát triển theo lối chơi chiến thuật hay không, hay nó đang đi theo hướng sử dụng tiền để cải thiện những cái kỹ năng lỗi thời và những kỹ năng yếu kém của những người chơi. Và chúng ta sẽ cùng xem cái sự bá đạo của các cái trang bị dành cho các sĩ quan. Và xin các bạn lưu ý, đây chỉ là một trong số rất nhiều các hiệu ứng có lợi ẩn khác ở trong một cái tài khoản mà những người chơi đã dùng ví tiền của mình để lấp liếm đi những cái kỹ năng của anh ta. Chúng ta hãy cùng xem nhé. Và quan điểm của các bạn như thế nào ở trong cái video clip này thì cũng để lại phần bình luận. Chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận thêm. Còn bây giờ, let's go! Trước khi các bạn xem các bài kiểm thử việc tấn công giữa các đơn vị quân đội thì mình sẽ giới thiệu qua để các bạn biết được trước. Ở trên màn hình là mình sẽ thử lần lượt các khả năng đối đầu giữa các đơn vị xe tăng hạng nhẹ, trực thăng và xe tăng chiến đấu chủ lực. Ở trong các bài kiểm thử mình sẽ chỉ sử dụng một vài các sĩ quan phổ biến nhất dành cho những người chơi là free to play. Cái điểm quan trọng ở đây là những sĩ quan này sẽ được trang bị các cái phần trang bị với cấp độ level là 40 dựa trên hai cái món đồ cơ bản là các bạn đang được nhìn thấy ở đây, một khẩu shotgun dành cho sĩ quan chính và một cái tấm khiên dành cho sĩ quan phụ. Mình chưa quan tâm đến việc hiệu quả của hai món đồ này cho từng các sĩ quan một, mà chúng ta chỉ cần quan tâm đến cấp độ level mà nó đang đạt được. So với đối phương là một trong số những đơn vị cũng triển khai các sĩ quan tương tự nhưng chỉ sở hữu các món đồ ở level 1, để chúng ta sẽ thấy cái sự chênh lệch nó đến như thế nào giữa những người chơi tiêu phí, những người chơi mà dùng ví tiền để chơi, và đối với những người chơi là nông dân như chúng ta. Và theo thông tin nhà phát hành có chia sẻ là để đạt được cấp độ level 40 của những cái món đồ linh kiện màu cam này, nó sẽ là một cái quãng hành trình rất dài. Tuy nhiên đối với những người chơi tiêu phí bằng tiền thì nó lại cái khoảng thời gian đó sẽ không có ý nghĩa lắm, mà nó chỉ có tác dụng đối với những người chơi như nông dân như chúng ta. Và trong cái bài kiểm thử này chúng ta cũng chưa bàn được đến là cấp độ của phòng trưng bày và tất cả những cái linh kiện vàng cộng, thậm chí là những cái phần nghiên cứu khác, mà chúng ta chỉ cần để ý đến việc sự thay đổi của những cái món đồ trang bị dành cho các sĩ quan mà thôi. Và chúng ta hãy cùng xem nhé. Ở trong video clip của mình sẽ thực hiện những cái bài kiểm thử liên quan đến đối đầu trực tiếp giữa các đơn vị. Trong đó có thể có những bài kiểm thử giữa đơn vị xe tăng hạng nhẹ khi chiến đấu với đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực, và các bạn cũng sẽ cùng xem hiệu quả của hai món đồ level 40 đem lại như thế nào. Và ngược lại như vậy, chúng ta sẽ cùng thử xem đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực khi đối đầu trực tiếp với đơn vị trực thăng, hoặc xe tăng trực thăng khi đối đầu với xe tăng hạng nhẹ. Tất cả những cái bài kiểm thử là dựa trên cái sự khắc chế lẫn nhau của các đơn vị theo thiết kế của trò chơi. Tức là nếu như một người chơi có khả năng, có kỹ năng tốt thì anh ta có thể tận dụng được tối đa những cái lợi thế mà đơn vị đem lại. Nhưng thông qua bài kiểm thử này các bạn sẽ thấy những cái kỹ năng đó hoàn toàn vô nghĩa trước ví tiền của những người chơi khác. Hãy cùng xem nhé.
Rồi, như vậy là các bạn đã được xem qua một cái bài kiểm thử rất đơn giản rồi đúng không ạ? Trong các bài kiểm thử vừa rồi, các bạn cũng đã nhìn thấy một chiếc xe tăng hạng nhẹ thôi cũng có thể tiêu diệt hoàn toàn một chiếc xe tăng hạng siêu nặng, hoặc những xe tăng chiến đấu chủ lực, nơi mà đáng nhẽ ra những xe tăng chiến đấu chủ lực sẽ phải chiếm ưu thế nhiều hơn trước các đơn vị xe tăng hạng nhẹ. Hoặc ngược lại, những đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực hoàn toàn áp đảo trước các đơn vị trực thăng, hoặc các đơn vị trực thăng lại hoàn toàn áp đảo trước các đơn vị xe tăng hạng nhẹ, nơi mà đáng nhẽ ra nó phải là những con mồi. Và các bạn có thể thấy là cái tính năng này nó đã đem đến cái sự mất cân bằng như thế nào ở trong trò chơi game rồi đúng không? Đối với những người chơi là free to play như chúng ta, việc tìm kiếm và sở hữu những cái món đồ đắt giá như thế này là quá khó. Hay còn gọi là bất khả thi. Trong khi đó thì những người chơi mà đến bằng cách tiêu tiền, họ lại có thể tìm kiếm được những cái món đồ này rất nhanh, rất dễ. Với 36.000 vàng chúng ta lại có một lượt, 10 lượt để mở ra và tìm kiếm những món đồ như thế này. Hoặc là họ có thể mua các gói hàng ở trong trò chơi game để nhanh chóng tối đa hóa được các link, các cái trang bị dành cho các sĩ quan. Và trong tương lai của trò chơi, nhà phát hành chắc chắn sẽ phải tính toán đến cái sự cân bằng này. Chứ nếu không, với cái tình thế này như thế này, cộng thêm với cấp độ VIP và chênh lệch đến từ phòng trưng bày, nó sẽ khiến cho những con cá voi thực sự là những con cá voi. Và những người nông dân nó chỉ như là các con creep ở trên bản đồ mà thôi. Chúng ta sẽ lại phải đi tìm cái giới hạn của chúng ta. Chúng ta sẽ lại phải đi lựa chọn những cái rank chiến đấu của chúng ta. Tuy nhiên, chúng ta cũng lại không ngăn cấm được những người chơi cá voi sẽ xuống dưới rank của các bạn để quần thảo và tìm kiếm niềm vui. Ok, rồi có lẽ là video clip này sẽ dừng ở đây thôi, chê như vậy thôi, nhưng chúng ta sẽ cùng xem trong tương lai thì nhà phát hành sẽ có những động thái gì để có thể đem lại sự cân bằng giữa những người chơi free to play và những người chơi tiêu phí, để làm cho cái môi trường trong trò chơi game này nó được mạnh mẽ hơn, nó được tốt đẹp hơn, thay vì là chỉ móc ví tiền của những người chơi. Và cuối cùng thì mình chúc các bạn có những trải nghiệm tốt nhất ở trong trò chơi game. Đừng quên để lại cho mình một like, share và subscribe channel của mình. Ủng hộ mình bằng cách là tham gia chương trình membership của Hashgame. Ok? Bye bye.